Xin chào, chào mừng quay trở lại với món quà của sự giải thoát. Và đây là GC Michael. Và tôi rất hào hứng về khóa học của chúng ta. Đây sẽ là một khóa học rất chuyên sâu. Và chúng ta sẽ tiếp tục nói về điều này. Mọi người nói về bodhicitta, bồ đề tâm. Và chúng ta nghe thấy từ bodhicitta này. Và tôi nghĩ, một vài người vẫn còn nghĩ nó có nghĩa là tâm giác ngộ. Và sau đó họ nghĩ nó có nghĩa là tâm của một vị Phật. Bởi vì Bodhi có nghĩa là Phật và Chitta có nghĩa là tâm. Và tất nhiên nó không có nghĩa đó. Nó có nghĩa là ước nguyện để đạt được sự giác ngộ. Và nếu chúng ta học nó trong 2 hay 3 khóa học, những khóa học Lam Rim, 2 hoặc 3 khóa tu, thì tôi nghĩ rằng chúng ta cũng bắt đầu quên Bồ Đề Tâm là gì. Các bạn có thể nói điều đó là ước nguyện cho sự giác ngộ. Điều đó thì ổn thôi, nhưng tôi thích hơn nhiều nếu các bạn có cảm nhận thực sự về nó, và cảm nhận đó thì hoàn toàn khác. Nó không phải cứ ngồi đó và giống như khi các bạn là một đứa trẻ và các bạn đang mong ước để có một chiếc xe đạp trong lễ Giáng sinh. Nó không phải như vậy, nó không phải như vậy, nó là một điều khác. Vì vậy tôi đã nghĩ có lẽ ngay từ đầu ở đây chúng ta có thể thực hiện một bài thiền nhỏ chỉ là một vài phút, và các bạn có thể thiền lâu hơn trong các lớp học thêm của mình. Nhưng chúng ta hãy chỉ thực hiện một bài thiền ngắn về Bồ Đề Tâm này có cảm giác giống như thế nào. Và đó là cách chúng ta có thể thực hiện toàn bộ khóa học. Và chúng ta có thể nhớ nơi mà chúng ta đang cố gắng đi tới. Tôi sẽ mô tả trải nghiệm về Bồ Đề Tâm trực tiếp. Và sau đó các bạn chỉ cần làm theo và tưởng tượng nó. Và tôi không biết, khi tôi còn chơi thể thao, khi tôi chơi tennis ở trường trung học, họ sẽ nói chúng tôi tưởng tượng bản thân đang tạo nên những trận đấu tuyệt vời và làm những điều tuyệt vời này. Và giáo viên yoga của tôi đã nói với tôi, nếu bạn không thể làm một tư thế, thì chỉ cần thử một nửa tư thế đứng bằng đầu và sau đó hãy tưởng tượng mình trong tư thế đứng bằng đầu. Và rồi điều đó là một nguyên nhân để có thể thực hiện được nó. Vì vậy chúng ta sẽ làm điều tương tự với Bồ Đề Tâm. Vì thế hãy sẵn sàng và chúng ta sẽ chỉ thực hiện bài thiền nhỏ. Các bạn thực hiện những bài thiền quan trọng trong các lớp học thêm. Mắt mềm mại, mỉm cười một chút, hai bàn tay mềm mại, các ngón tay mềm mại. Tôi thích chạm các ngón tay cái của tôi. Tôi thích đặt lòng bàn tay của tôi lên nhau. Ngồi thẳng lên, vai ra sau. Tôi thích một điều lạ về việc hóp bụng lại. Nếu các bạn thở ra 2 lần, dạ dày của các bạn sẽ tự động thu lại. Và điều đó thì tốt cho tư thế của các bạn và nó tốt cho sức khỏe. Vì vậy, hãy thở ra thật dài. Khi các bạn hết hơi, đẩy hơi ra thêm một chút nữa và phần bụng dưới sẽ thóp chặt lại. Và điều đó sẽ hỗ trợ cho lưng của các bạn. Được rồi, chúng ta bắt đầu 10 hơi thở ra dài. Và chúng ta sẽ tưởng tượng rằng chúng ta đang có trải nghiệm trực tiếp
về Bồ Đề Tâm và tưởng tượng mẹ của các bạn xuất hiện trong tâm trí của các bạn. Và nó không phải là một bức vẽ, nó không phải là một bức tranh, nó không phải là một bức ảnh. Đó là người mẹ thật sự của các bạn ở trước tâm trí của các bạn. Và thật tốt khi hình dung bà về sức khỏe của bà khi các bạn đã biết bà, hoặc các bạn đã nhìn thấy những bức ảnh của bà khi bà còn trẻ, khỏe mạnh và hạnh phúc. Và các bạn chỉ đang ngồi cùng nhau. Và các bạn giống như đang nói chuyện với bà. Mẹ ơi, con biết cuộc đời mẹ đã không được dễ dàng. Cuộc đời không phải luôn luôn dễ dàng. Con biết mẹ có những lo lắng. Bây giờ, dù cho mẹ đang ở đâu, con biết mẹ có nhiều lo lắng hơn. Con biết mẹ gặp rắc rối trong cuộc sống của mình và chúng ta đều có nỗi sợ hãi lớn về cái chết. Nhưng con muốn mẹ biết rằng con sẽ chăm sóc cho mẹ. Đây không phải là một lời hứa suông. Con có sức mạnh đó. Con đang học về sức mạnh đó để chăm sóc mẹ. Mẹ thực sự không cần phải lo lắng. Vì con cái phải chăm sóc cha mẹ của mình khi cha mẹ già đi. Và con đã có kế hoạch cho việc chăm sóc mẹ. Con sẽ trở thành một vị Phật thực sự, người có thể đi đến tất cả các nơi, mọi lúc, tất cả các thế giới, và biết tất cả mọi thứ, và có thể giúp mẹ, thực sự giúp được cho mẹ. Con đang tiến nhanh tới điều đó. Vì vậy, mẹ không phải lo lắng. Con biết trách nhiệm của con là chăm sóc cho mẹ, như cách mà mẹ đã chăm sóc cho con. Và mẹ không cần phải lo lắng. Con đang trên một con đường, và nó hiệu quả. Con có thể nhìn thấy nơi mà nó đang đến, và con có thể thấy rằng con sẽ chăm sóc mẹ một cách tối thượng. Và cố gắng để hình dung ngày hôm đó, khi các bạn có sức mạnh để di chuyển từ thế giới này đến thế giới khác, từ hành tinh này đến hành tinh khác, từ thiên hà này đến thiên hà khác, bằng vô số thân. Nó cảm giác như nhảy trên khắp các thế giới và chăm sóc tất cả mọi người trên mỗi thế giới. Hãy tưởng tượng sức mạnh đó. Tâm của các bạn có sức mạnh đó, bởi vì tâm của các bạn thì trống không. Các bạn có sức mạnh đó. Các bạn chỉ cần đánh thức nó dậy. Tạo ra một thế giới mandala hoàn hảo, một vũ trụ hoàn hảo, nơi mà không có ai đau khổ, không ai già đi, không một ai phải chết. Các bạn có sức mạnh đó. Các bạn đang học làm thế nào để thực hiện nó. Các bạn đang là một vị Phật, đang trong quá trình đào tạo. Nhưng đừng bao giờ quên nơi các bạn đang đi và tại sao chúng ta đang thực hiện những khóa học này. Hãy hứa với mẹ của các bạn. Được rồi, sau đó các bạn có thể mở mắt ra, kéo giãn cơ thể. Tôi và mẹ. Vì vậy, khóa học này trong Lam Rim và chúng tôi đã thực hiện trong gần 10 năm nay, hơn 10 năm, và chúng tôi làm việc theo cách của chúng tôi. Tôi không biết, đối với tôi, nó là một niềm vui lớn để quay trở lại với Lam Rim mỗi vài tháng trong 10 năm qua. Và đối với tôi, nó như bơi trong một phòng tắm hơi.
Tôi không biết cách các bạn gọi cái hồ bơi nước nóng này, hoặc đại dương ở San Pancho vào một ngày rất đẹp. Nó chỉ cảm thấy rất dễ chịu để quay trở về với bãi biển, đã được gọi là Lam Rim, và lần nữa nhảy vào trong nước, và phần nào lấy lại động lực của tôi, và một lần nữa lấy lại sự can đảm. Và sau đó, cuộc đời của tôi dường như không quá khó khăn. Và một lần nữa, tôi có thể mơ về việc trở thành một vị Phật. Và cuốn sách này, nó đã trở thành cuốn sách vĩ đại nhất từ trước đến giờ đã được viết cho toàn bộ con đường đạo Phật. Và nếu các bạn có thể đọc tiếng Tây Tạng, mỗi một từ thì cực kỳ hay. Và nó khiến các bạn nghĩ rằng Ngài Chiang Rinpoche là một người đặc biệt, rất đặc biệt, người thầy của thầy tôi. Vì vậy, các bạn thuộc dòng truyền thừa tốt, và chúng ta sẽ tiếp tục. Tôi sẽ ôn lại những gì chúng ta đã thực hiện trong Lam Rim vừa rồi, mà là những thứ tuyệt vời. Điều đó sẽ xảy ra với các bạn nếu các bạn có thể có được Bồ Đề Tâm. Nếu các bạn có thể thực sự đạt được động lực này và tầm nhìn này, được chứ? Không bao giờ quên tầm nhìn này. Tôi thậm chí không thích gọi nó là động lực. Có tầm nhìn đó trong tâm trí của các bạn về việc đi từ hành tinh này đến hành tinh khác và nhảy giữa các hành tinh. Thật nhiều niềm vui, và các bạn có thể thực hiện nó. Và đừng nghĩ rằng đây là hành tinh duy nhất. Thôi nào, đi ra ngoài và nhìn vào những ngôi sao đêm nào đó. Hãy giữ điều đó trong tâm. Chúng ta sẽ ôn lại Lam Rim vừa rồi mà chúng ta đã học. Chủ đề của Lam Rim vừa rồi thực sự tập trung vào 10, được gọi là, đó là 10 lợi ích của Bồ Đề Tâm, ước nguyện cho sự giác ngộ. Và nếu các bạn có thể đạt được nó, nếu các bạn có thể có trải nghiệm trực tiếp đó, thì nó sẽ cảm giác giống như thế nào, và các bạn sẽ cảm thấy như thế nào, được chứ? Vì vậy chúng ta sẽ đi qua 10 lợi ích này. Tôi sẽ chiếu vài hình ảnh, ý tưởng, một vài bức ảnh mà cho các bạn một ý tưởng về lợi ích. Và điều đầu tiên chúng tôi có thể chiếu. Vì vậy, khi chúng tôi nói về lợi ích đầu tiên của việc đạt được loại tầm nhìn, nhảy giữa các hành tinh này, nhảy múa giữa các hành tinh, có 10 lợi ích. Và đây là một bức ảnh của lợi ích đầu tiên. Tôi muốn gọi nó là tham quan giữa mặt trời. Và cái này được gọi là, nó có nghĩa là các bạn sẽ bước vào Đại Thừa. Và nó giống như đi tới giữa mặt trời. Tại sao tôi nói giữa mặt trời? Bởi vì nó là nghiệp tốt, rất mạnh mẽ, một nghiệp tốt rất cao cả. Nghiệp tốt của việc tưởng tượng bản thân nhảy giữa các hành tinh và giúp đỡ mọi người thì cực kỳ tuyệt vời. Chỉ nghiệp tốt của việc tưởng tượng nó là, thậm chí các bạn có thể cảm nhận nó, đúng không? Và khi tôi dạy lần đầu tiên vào mùa hè năm ngoái, chúng tôi đã nói về virus và làm thế nào chúng ta có thể giúp để dừng virus. Và chúng tôi đã nói về nếu chúng ta có thể gửi virus đến giữa mặt trời thì điều đó sẽ rất tuyệt vời. Nó sẽ rất tuyệt vời nếu chúng ta có thể gửi virus đến giữa mặt trời để nó bị tiêu diệt. Và cũng ở giữa thời gian đó, chúng tôi đã có khóa tu Phật Dược Sư, và tất cả chúng tôi đã cống hiến rất nhiều, giúp bảo vệ sự sống của những con vật, nghĩ các cách để bảo vệ môi trường với chương trình bù đắp carbon của chúng tôi, và những cách khác nhau của việc giúp đỡ sự sống trên hành tinh này. Ví dụ, không ăn thịt. Và sau đó, mọi người đã bắt đầu viết cho tôi, mọi thứ đang xảy ra, nghiệp này đang hoạt động. Và tôi nghĩ, tôi không biết các bạn thì sao, nhưng ở Mỹ, chúng tôi thì rất... Các bạn gọi điều đó là gì nhỉ? Chúng tôi không tin những điều đó. Chúng tôi đã rất hoài nghi. Chúng tôi giống như, thôi nào, đừng có mê tín. Vâng, chúng tôi đã nghiên cứu Phật Dược Sư. Vâng, chúng tôi đã thiền định về bảo vệ sự sống. Vâng, chúng tôi đã thực hiện những kế hoạch để ngăn chặn ô nhiễm và cứu rừng. Nhưng thôi nào,
Nó không thực sự sẽ thay đổi mọi thứ như vậy. Nhưng đột nhiên, tôi không biết các bạn thì sao, nhưng tôi đã bắt đầu nhận thấy những điều xảy ra. Việc tiêm chủng đã được tiến hành, việc tiêm chủng đã được hoàn tất. Tôi không biết họ đã từng mất 10 năm, 20 năm để phát triển một loại vaccine, và loại này được phát triển trong vòng chưa đầy 1 năm. Rồi họ bắt đầu tiêm chủng. Thực sự tôi đã không gọi cho bất kỳ ai. Tôi đã không có dự định tiêm chủng. Chỉ là một vài người bạn đã gọi cho tôi. Ồ, hãy đi nào. Họ sẽ tiêm cho ông một liều vaccine. Tôi đã đến và được tiêm chủng. Veronica đã tiêm chủng. Jimmy đã tiêm chủng. Người thứ nhất và thứ hai. Và giờ đây, đột nhiên hôm qua, chúng tôi đã đi đến một nhà hàng lần đầu tiên. Và chúng tôi đã có một khoảng thời gian vui vẻ. Không phải đeo khẩu trang. Thật là dễ chịu. Và rồi đột nhiên vài điều bắt đầu xảy ra. McDonald's đã công bố. Tôi đã tìm kiếm một công thức để nấu một thứ gì đó tại nhà. Vì Veronica là một đầu bếp rất giỏi. Và J.C. Michael là một vị đầu bếp cũng ổn. Nhưng không được như Veronica. Và tôi đã nghĩ, mình muốn học vài công thức mới. Khi tôi đang tìm kiếm đồ ăn chay, tôi đã thấy một quảng cáo từ McDonald's và họ đang làm một món thịt chay. Thịt có nguồn gốc thực vật. Đó là một điều lớn lao hiện nay ở châu Á, Singapore. Ví dụ, các bạn có thể có món gà viên rút xương được làm từ thực vật. Và anh chàng này rất dễ thương. Anh ấy nói, được rồi, tôi sẽ nấu chút gì đó. Tôi đã mua một ít đồ chưa chế biến. Chúng ta sẽ nấu chúng lên với nhau. Và tôi đã xem video nấu ăn đó. Anh ấy nấu món thịt gà chay. Và rồi anh ấy đã chỉ cách nấu. Rồi anh ấy ăn thử. Và khi ăn thử, anh ấy kiểu như là, ôi trời ơi, ngon quá đi. Tôi thì kiểu, yeah. Và McDonald's đã công bố họ sẽ phục vụ món đó ở McDonald's. Tôi đã rất vui. Rồi Bill Gates, một trong những người giàu có nhất thế giới, ông ấy đã hoàn thành một cuốn sách. Và đề nghị của ông ấy trong cuốn sách đó là tất cả các nước giàu có, OECD, Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế, nên dùng thịt có nguồn gốc thực vật, tất cả họ. Và điều đó sẽ bảo vệ môi trường. Ông ấy đã viết một chương rất tuyệt vời về điều đó. Sau đó, tôi nhận được một email từ Starbucks. Họ nói, hãy đến vào ngày thứ hai. Đó là ngày thứ hai không thịt. Starbucks thì không phục vụ món thịt vào các ngày thứ hai. Và các bạn có thể dùng rất nhiều món ngon, các món chay. Tôi đã nghĩ, ôi trời ơi, khi McDonald's và Starbucks đã đổi sang ăn chay, nó có nghĩa là nghiệp của tôi đang hoạt động. Nó có nghĩa là thiền định Bồ Đề Tâm của Lam Rim này thì chắc chắn hoạt động. Được rồi, vậy nên tôi không nghĩ nó là mê tín. Tôi nghĩ rằng nó là thật. Và tôi muốn khuyến khích các bạn nghĩ rằng chúng ta đã tạo nên điều đó, được chứ? Những người của Lam Rim đó và những người của Pháp Phật Dược Sư đó, chúng ta đã thay đổi McDonald's. Chúng ta đã tạo nên ngành công nghiệp thịt chay. Chúng ta đã tạo nên thịt chay. Điều đó thật tuyệt. Và tôi muốn khuyến khích các bạn tin vào điều đó, được chứ? Giống như đừng hoài nghi và đừng kém cỏi. Đừng nói rằng, đó là mê tín. Nó không phải là mê tín, được chứ? Tôi tin rằng chúng ta, những người của Lam Rim và chúng ta, những người của Pháp Phật Dược Sư, chúng ta đã thay đổi Starbucks, chúng ta đã thay đổi McDonald's và chúng ta đã thay đổi Bill Gates bằng Lam Rim của chúng ta. Vì vậy, xin chúc mừng. Khi các bạn bắt đầu Tantra, khi các bạn bắt đầu Kim Cương Thừa, thật là một hành động không tốt khi các bạn không tin rằng các bạn có thể thay đổi một điều gì đó. Đó là một hành động không tốt khi nghĩ các bạn đã không thay đổi McDonald's. Vì vậy, chúng ta hãy tán dương, được chứ? Chúng ta đã thay đổi McDonald's. Xin chúc mừng. McDonald's đã bắt đầu ở Phoenix, Arizona. McDonald's đầu tiên nằm kế bên thư viện. Mẹ tôi đã từng đưa chúng tôi tới đó. Bà mua cho chúng tôi khoai tây chiên. Khi đó khoảng 50-60 năm về trước. Thật không thể tin được. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng tôi sẽ thấy một cái bánh hamburger McDonald's mà không phải bánh hamburger. Được rồi, xin chúc mừng các bạn. Được rồi. Lợi ích thứ hai, chúng ta đang ôn lại khóa Lam Rim vừa rồi. Vì vậy, ý tưởng của tôi cho lớp học đầu tiên cùng nhau này là chúng ta sẽ ôn lại 10 lợi ích của Bồ Đề Tâm. Lợi ích đầu tiên là các bạn
có được nghiệp cực kỳ tuyệt vời này mà có thể thay đổi bất cứ điều gì, được chứ? Chúng ta có thể nói rằng trong tiếng Phạn nó được gọi là nó là con đường duy nhất để bắt đầu vào Đại Thừa. Vì vậy, hãy quên Đại Thừa như là một triết lý từ Ấn Độ cổ. Đừng suy nghĩ như vậy. Đại Thừa nghĩa là nhảy từ hành tinh này đến hành tinh khác và các bạn đã đến đó rồi, được chứ? Các bạn đang ở đó. Được rồi, được rồi. Thứ hai, hãy nhìn vào tiếng Tây Tạng. Được rồi. Gyalwai có nghĩa là con gái hay con trai của chư Phật. Mingthopa có nghĩa là các bạn có cái tên đó. Các bạn có cái tên và nó là một cái tên quyến rũ. Tôi nghĩ đã có một bài hát rock and roll khi tôi còn trẻ được gọi là Bồ Tát. Tôi đã không biết một vị Bồ Tát nghĩa là gì vào thời điểm đó. Nhưng với tôi, nó nghe có vẻ rất dễ chịu. Ngôn từ nghe có vẻ rất dễ chịu đối với tôi. Và bài hát đã rất nổi tiếng. Và các bạn sẽ có được danh hiệu Bồ Tát. Nó giống như Tim, bạn sẽ nhận được một bằng cấp của trường đại học. Họ đang cấp cho các bạn một bằng cấp. Nó giống như, được rồi, đó là một vị Phật ở bên trái, còn bạn và tôi ở bên phải. Và chư Phật thì giống như, được rồi, đây là bằng cấp của con. Bây giờ con có một cái tên mới như là tiến sĩ Tim. Hoặc tôi không biết nữa, Paul hay tiến sĩ Pachi. Nhưng bây giờ các ngài sẽ gọi bạn là Bồ Tát Tim hay Bồ Tát Pachi, Bồ Tát Kyoshi, được chứ? Và các bạn đã có một cái tên mới và các bạn có một bằng cấp mới. Và nó thực sự tuyệt. Thật tuyệt vời khi biết rằng các bạn là Bồ Tát và khi các bạn nghe mọi người gọi Bồ Tát. Tôi nghĩ các vị Bồ Tát thường không tiết lộ cho mọi người mình là Bồ Tát. Nhưng khi các bạn nghe mọi người nói Bồ Tát, các bạn giống như, vâng, đó là tôi đó, họ đang nói về tôi. Và các bạn cảm thấy hạnh phúc, các bạn cảm thấy thực sự hạnh phúc. Ồ vâng, tôi đã có danh hiệu đó, tôi có được bằng cấp đó, bằng cấp Bồ Tát. Đó là lợi ích thứ hai. Được rồi. Lợi ích thứ ba. Và điều này rất nổi tiếng và đã được mô tả rất nhiều trong các bản luận giải. Nhen rang có nghĩa là bậc thanh văn. Nhen có nghĩa là bậc thanh văn và rang có nghĩa là độc giác Phật. Nhưng điểm cốt yếu là những vị hành giả tâm linh rất sâu sắc này. Những người mà không có tầm nhìn đó, họ không có tầm nhìn đi từ hành tinh này đến hành tinh khác. Nhưng họ là những người tuyệt vời. Sự thiền định của họ thực sự tuyệt vời. Họ có đức hạnh hoàn hảo. Sự tập trung của họ là hoàn hảo. Tất cả mọi thứ về họ thì thực sự tuyệt vời. Và tôi thích bức ảnh này về... Tôi đã có ý tưởng về một đại dương. Tôi đã nhìn thấy bức ảnh này và nó gợi lên trong tôi ý tưởng này về những chú chim trong bức ảnh giống như các vị A-la-hán. Các vị đã đạt được Niết Bàn. Đối với tôi, những chú chim này, tôi thích nghĩ rằng đó là các bậc thanh văn và các bậc độc giác Phật. Thật đẹp khi ngắm nhìn chúng, đặc biệt là vào lúc hoàng hôn buông trên mặt đại dương. Nhưng mặt trời... Được rồi, các bạn có thể thấy sự phản chiếu của mặt trời. Các bạn không thể nhìn thấy mặt trời. Nhưng so với mặt trời, vẻ đẹp của những chú chim thì xinh đẹp, nhưng không gì so sánh được với mặt trời. Toàn bộ mặt trời chiếu sáng toàn thế giới. So với những chú chim đó, những chú chim xinh đẹp là các vị A-la-hán. Các vị ấy đã đạt được Niết Bàn. Các vị ấy là các bậc thanh văn. Các vị ấy là các bậc độc giác Phật. Các vị ấy là những người đã không có tầm nhìn Bồ Tát đó. Và mặt trời chính là tầm nhìn cao hơn đó. Và các bạn cũng giống như mặt trời. Khi các bạn là một vị Bồ Tát và các bạn có tầm nhìn cao hơn đó, các bạn trở nên giống như mặt trời. Điều đó không có nghĩa là những chú chim không xinh đẹp. Chúng rất xinh đẹp. Thực tế là mặt trời làm cho chúng càng đẹp hơn. Nhưng hãy tưởng tượng nếu các bạn có thể là chú chim và mặt trời, một điều gì đó giống như thế. Được rồi. Lợi ích thứ tư gọi là Chupbay có nghĩa là cúng dường. Sing có nghĩa là khu vườn. Trong trường hợp này là khu vườn. Và Chupchugyuwa có nghĩa là các bạn trở thành một bậc tối cao. Các bạn trở thành khu vườn tối thượng, nơi mà mọi người có thể gieo một nghiệp tốt.
của việc cúng dường. Và tôi tưởng tượng, có tuyệt vời không cơ chứ, nếu các bạn thực sự là một vị Bồ Tát và các bạn đi bộ vào tiệm cà phê và các bạn gọi cà phê. Như kiểu các bạn chỉ cần bước vào. Chúng tôi có một tiệm cà phê bên cạnh trường đại học. Tôi đang nghĩ về kiểu như người phụ nữ này vừa mới trở thành Bồ Tát. Cô đã có tầm nhìn đó. Không ai biết cô ấy là một vị Bồ Tát, nhưng cô ấy đã đạt được tầm nhìn đó. Trong lúc thiền một cách trực tiếp, cô ấy đã nhìn thấy điều chân thật. Và lúc này, anh chàng này đang mang cho cô ấy một ly cà phê. Và hãy nghe này, anh chàng đó mang cho cô ấy cà phê. Anh ấy bỗng dưng tạo ra một nghiệp tốt mạnh mẽ này. Anh ấy bỗng dưng có được nghiệp tốt cực kỳ tuyệt vời này. Bởi vì anh ấy đang phục vụ các bạn một ly cà phê và các bạn là Bồ Tát. Hiểu chứ? Vậy tất cả mọi người mà tử tế với một vị Bồ Tát thì đang thu thập nghiệp phi thường. Vậy có phải thật tuyệt khi là một vị Bồ Tát không? Mỗi khi một ai đó đến gần các bạn và mỉm cười với các bạn hay giúp đỡ các bạn bằng bất cứ cách nào, và họ thậm chí còn không biết rằng nghiệp của họ thì giống như được nhân lên thêm 1.000.000 lần nữa. Họ thậm chí không biết về điều đó, nhưng các bạn đang làm cho những người khác hạnh phúc chỉ bằng việc uống cà phê của họ tại tiệm cà phê của họ. Điều đó thật tuyệt. Được rồi, lợi ích thứ 5. Sokya ở đây có nghĩa là vài người trong các bạn đã nghe từ Sok cho một buổi tiệc Pháp, và nó có nghĩa là rất nhiều món ngon để ăn và rất nhiều đồ ngon để uống. Nó được gọi là một Sok, rất nhiều những vật phẩm ngon lành. Gachempo có nghĩa là rất lớn. Delatujopa có nghĩa là các bạn có thể tạo ra nghiệp tốt rất nhanh chóng. Và tôi đã cố gắng nghĩ về một bức ảnh cho điều này. Và Gyosi, bạn có còn nhớ khi chúng ta đã bắt đầu Đại học Núi Kim Cương lần đầu, trung tâm tu tập. Sau đó chúng ta đã suy nghĩ việc xây dựng những con đường để chúng ta có thể kết nối các cabin tu tập với nhau. Và vì vậy, tôi không biết, 100 người đã đi ra giữa sa mạc và chúng tôi nhặt những hòn đá lên. Nó đã rất buồn cười. 100 người đã đi bộ khoảng 50 bước chân trong 2 giờ. Và chúng tôi cứ nhặt một hòn đá lên và ném chúng qua một bên. Và chúng tôi đang làm một con đường. Và nó đã rất buồn cười và chúng tôi đã làm việc rất chăm chỉ. Ôi trời ơi, bây giờ khi các bạn đến trung tâm tu tập núi Kim Cương, các bạn rất là may mắn. Mọi người đã làm việc rất chăm chỉ và tôi còn nhớ là chúng tôi đã nói chúng ta hãy xây dựng một con đường. Và chúng tôi đã từng làm điều đó ở Boy Scout. Hãy xây dựng một con đường. Chúng tôi đã làm việc trong khoảng 5 ngày và xây dựng một con đường dài 100 gia, và rồi tất cả chúng tôi đều ném các hòn đá. Và sau này chúng tôi có nhiều tiền hơn, chúng tôi có nhiều sự hỗ trợ hơn. Và đây là bức ảnh. Vâng, những chiếc máy này đã đến núi Kim Cương. Đây là núi Kim Cương. Đây là những chiếc máy đã được trả tiền bởi các nhà tài trợ của chúng tôi. Và nó thật khó khăn. Tôi đã chụp bức ảnh này. Bánh xe của cái máy lớn hơn tôi. Nó cao hơn tôi. Và các bạn có thể làm một con đường, tôi không biết nữa, chỉ trong một vài giờ. Các bạn có thể đẩy những tảng đá lớn đó sang một bên. Và Bồ Đề Tâm, trái tim của Bồ Tát này, tâm của Bồ Tát, thì giống như những chiếc máy lớn đó, được chứ? Các bạn muốn tạo nghiệp tốt, đó là nghiệp tốt khi nhặt những viên đá ở núi Kim Cương. Nhưng các bạn sẽ mất khoảng 100 năm để xây dựng một con đường. Hãy đi lấy một trong số những chiếc máy ngu ngốc đó. Cái lốp thì lớn hơn tôi, cao hơn tôi, và chỉ cần dùng nó trong một vài giờ và làm xong những con đường. Nghiệp của việc trở thành một vị Bồ Tát cũng giống như vậy, rất mạnh mẽ và rất hiệu quả. Được rồi, lợi ích thứ 6. Điều đó có nghĩa là Dig deep có nghĩa là các chướng ngại
Tất cả chúng ta đã làm những việc xấu trong cuộc đời của mình. Chúng ta vẫn còn nhớ, chúng ta vẫn còn đang làm những việc đó. Chúng ta không thể ngăn chính mình lại. Đôi khi chúng ta làm những việc xấu, chúng ta làm tổn thương mọi người, chúng ta làm những việc mà chúng ta không nên làm. Và sau đó ngay lập tức nó tạo ra một chướng ngại trong cuộc sống của chúng ta. Và chúng ta đã làm như vậy suốt cả cuộc đời mình, nhiều năm và thu thập các chướng ngại từng cái một. Chúng ta có thể loại bỏ chúng chỉ bằng việc có được tầm nhìn Bồ Tát đó. Vì vậy, hãy đánh thức Bồ Đề Tâm, tầm nhìn của một vị Bồ Tát, chỉ bằng việc tưởng tượng đi từ hành tinh này đến hành tinh khác, giúp đỡ mọi người. Chỉ việc nghĩ về nó có thể loại bỏ tất cả các chướng ngại này mà các bạn có trong công việc kinh doanh, trong sức khỏe của các bạn, trong các mối quan hệ của các bạn, trong trạng thái tâm của các bạn. Chỉ cần thỉnh thoảng tưởng tượng mục tiêu này của việc nhảy từ hành tinh này sang hành tinh khác là đủ để loại bỏ tất cả các chướng ngại đó. Các bạn có thể uống thuốc, các bạn có thể đi đến các bác sĩ, các bạn có thể đi gặp các nhà tư vấn hôn nhân, các bạn có thể nói chuyện với các nhà tư vấn kinh doanh trong nhiều năm và các bạn vẫn sẽ không loại bỏ được các chướng ngại đó, giống như các bạn có thể với một vài buổi thiền định ngắn về Bồ Đề Tâm, được chứ? Nó rất tuyệt, nó rất hiệu quả, cũng tiết kiệm được nhiều tiền nữa. Được rồi. Lợi ích số 7. Chisampa có nghĩa là bất cứ điều gì các bạn muốn, bất cứ điều gì các bạn có thể nghĩ đến. Chisampa là một chữ hay, nó có nghĩa là bất cứ điều gì các bạn có thể nghĩ đến. Dupa, các bạn có thể có được nó. Bất cứ điều gì các bạn có thể nghĩ đến. Và tôi thích cách tự nhiên này để có được mọi thứ trong cuộc sống của các bạn. Tôi không lo lắng về tiền và chưa bao giờ mục tiêu của tôi trong cuộc đời này là trở nên giàu có. Tôi đã nghĩ nếu tôi cố gắng thì tôi có thể giàu, nhưng nó không phải là ưu tiên của tôi. Nó không phải là một điều gì đó tôi muốn, nhưng tôi muốn có thật nhiều tiền. Nó sẽ rất vui. Tôi có thể làm được rất nhiều điều tốt đẹp như anh Bình ở Việt Nam. Anh ấy đã xây dựng được 400 căn nhà cho người nghèo. Tôi nghĩ điều đó thật tuyệt. Tôi muốn có tiền kiểu như thế và tôi muốn có một mối quan hệ hoàn hảo ở nhà với vợ tôi. Tôi muốn như vậy và tôi muốn được khỏe mạnh. Tôi không muốn bị bệnh. Đó là những điều tôi muốn. Đó là những điều tôi muốn. Và điều tuyệt vời là chỉ với tầm nhìn Bồ Tát này, chỉ cần thỉnh thoảng nghĩ về nó, mọi thứ bắt đầu xảy ra trong cuộc sống của các bạn. Nghiệp đó mạnh mẽ đến nỗi những điều tuyệt vời bắt đầu xảy ra trong cuộc sống của các bạn và các bạn bắt đầu xây dựng thế giới hoàn hảo này mà không cần phải suy nghĩ về nó. Các bạn không cần phải kiểu như ôi tôi muốn giàu có, hay các bạn không phải kiểu ôi tôi muốn được siêu khỏe mạnh. Nhưng đột nhiên tất cả những điều này đang xảy ra với các bạn. Nếu các bạn tiếp tục quay lại với tầm nhìn này, bạn đã có một bức ảnh cho tôi chứ Pachi? Thành phố dưới ánh mặt trời. Vâng, tôi đang nghĩ đây là một bức ảnh của thành phố Thâm Quyến và bằng một cách nào đó, đây là một sự kết hợp đẹp đẽ. Tôi thích thành phố này ở Trung Quốc bởi vì họ pha trộn những tòa nhà đẹp đẽ này với thiên nhiên. Và khi các bạn đi bộ xuyên qua thành phố, có một sự cân bằng đẹp đẽ. Mọi người cần nhà để ở và họ cần các văn phòng. Do đó, có những tòa nhà đẹp đẽ này và có một sự nhạy cảm với môi trường và có một sự pha trộn đẹp đẽ trong thành phố đặc biệt đó của thiên nhiên. Và không cần suy nghĩ, không cần lên kế hoạch. Nếu các bạn cứ quay trở lại tầm nhìn này một vài lần trong ngày, thì nghiệp đó mạnh mẽ đến nỗi các bạn sẽ bắt đầu có sắc đẹp và sự giàu có vật chất xung quanh các bạn mà các bạn đã chưa hề mơ ước, và các mối quan hệ tốt đẹp và những điều các bạn đã chưa hề mơ ước. Được rồi. Số 8. Lợi ích số 8. Nepa có nghĩa là những điều sẽ gây cho các bạn rắc rối. Pache có nghĩa là sự gián đoạn. Thầy của tôi từng trở nên bực bội thật sự nếu trong lúc thầy đang ngồi thiền mà có một ai đó gõ cửa hoặc một điều gì đó. Điều đó được gọi là Pache. Pache có nghĩa là thiền định của các bạn đang thực sự tốt và rồi một ai đó gõ cửa. Điều đó được gọi là Pache. Nếu các bạn có tầm nhìn này, tầm nhìn của một vị Bồ Tát, thì những Pache đó được chứ, các bạn sẽ được bảo vệ. Tôi thích bức ảnh. Pachi, bạn sẵn sàng chưa?
của một chiếc xe tăng. Được chứ? Và hãy nhìn đi, tôi biết đó là một thứ của quân đội. Tôi biết nó không phải là một thứ tốt đẹp. Đó là sự thật. Đó là một thứ rất xấu xa. Nhưng các bạn biết đấy, khi mà những chiếc xe tăng vẫn còn trên thế giới này, thì sức mạnh của một quốc gia được tính bằng số lượng xe tăng, được chứ? Họ vẫn nói quốc gia này có 4.000, quốc gia này có 3.000, quốc gia này có 100.000 chiếc xe tăng. Và nếu các bạn có thể tưởng tượng ra một cuộc chiến tranh, và nếu các bạn tưởng tượng những viên đạn đang bay ở đây và ở kia và người ta bị giết, mỗi vài mét lại có một người nào đó bị chết, thì có một người thư giãn ở trong xe tăng, có lẽ là đang thưởng thức một cốc cappuccino, có đạn, có bom, và nhiều người chết, và anh ấy chỉ thư giãn trong xe tăng bởi vì không có gì có thể xuyên qua được xe tăng. Và tôi biết là trong những bộ phim, họ thích chiếu cảnh Brad Pitt đi ra ngoài và đấm vào chiếc xe tăng chỉ với bàn tay của mình và chiếc xe bị phá vỡ. Ở trong chiến tranh thực thì nó không như vậy. Xe tăng đi qua và giết chết tất cả mọi người, và những người ở trong xe tăng thì chỉ cần thư giãn, và các bạn thì không thể chạm vào họ được. Và Bồ Đề Tâm thì giống như là đang ngồi trong một chiếc xe tăng, được chứ? Và toàn bộ thế giới có thể trở nên điên cuồng, con người có thể làm ra những điều khủng khiếp với nhau. Và các bạn chỉ ở trong cái bong bóng này, một sự bảo vệ của Bồ Đề Tâm. Mọi thứ chỉ không xảy ra với các bạn như là chúng xảy ra với những người khác, những thảm họa, những vấn đề. Tất cả các loại rối loạn trong cuộc sống của họ đã xảy ra. Và thậm chí các bạn cảm thấy tội lỗi. Ồ, tôi đang ở trong cái bong bóng Bồ Đề Tâm và những người khác thì không. Và hãy nhìn xem, họ có quá nhiều rắc rối. Ngày hôm qua, một người bạn của tôi, anh trai cô ấy đã tự tử. Và tôi phải trông thấy điều này. Tôi phải gặp cô ấy. Tôi phải nói chuyện với cô ấy. Tôi cảm thấy như là, chỉ cần đi vào trong bong bóng, chỉ cần đi vào trong xe tăng, chỉ cần thỉnh thoảng nghĩ về Bồ Đề Tâm, các bạn sẽ có điều này. Các bạn có thể được bảo vệ. Được rồi, đó là lợi ích thứ 8. Được rồi, lợi ích thứ 9. Salam. Sa có nghĩa là những cấp bậc Bồ Tát, và Lam có nghĩa là con đường. Thandemil Duchopa có nghĩa là một cách nhanh chóng. Các bạn sẽ đi qua tất cả những con đường đó, và tiến trình tâm linh được đánh giá bởi 5 con đường và 10 cấp bậc Bồ Tát. Rất khó để có thể đạt tới cấp độ đầu tiên, được chứ? Rất khó để có thể đạt tới cấp độ Bồ Tát đầu tiên. Khi các bạn đạt tới cấp độ Bồ Tát đầu tiên, thì các bạn đã thấy được tính không trực tiếp rồi. Đó là cấp độ số 1. Hãy tưởng tượng cái gì sẽ là cấp độ số 10, được chứ? Nhưng nếu các bạn có Bồ Đề Tâm, nó giống như việc các bạn đang leo lên một ngọn núi và các bạn vừa mới ở trên đỉnh rồi. Ngay lập tức các bạn ở trên đỉnh, không có rắc rối, không phải làm việc. Các bạn không cảm thấy mệt mỏi. Chỉ đột nhiên Bồ Đề Tâm đó có thể đưa các bạn tới đỉnh, được chứ? Không có quá nhiều rắc rối. Không cần đổ quá nhiều mồ hôi, không có quá nhiều công việc khó khăn. Nếu các bạn chỉ cần thực hành tầm nhìn đó, chúng ta đã nhắc tới lúc ban đầu, thì nó tự động. Các bạn đi lên đến đỉnh của 10 cấp độ Bồ Tát. Được rồi, lợi ích cuối cùng. Tôi có một người bạn ở đây, ở Sedona. Tên cô ấy là... Mọi người gọi cô ấy là Dicky, nhưng tên thật của cô ấy là Deki, được chứ? Deki, nó đây rồi. Deki có nghĩa là cực kỳ hạnh phúc, được chứ? Cực kỳ hạnh phúc. Và tôi sẽ cho các bạn xem một bức ảnh. Đây là thung lũng, và toàn bộ thung lũng này mà tôi đã tưởng tượng ra. Có một con sông đi qua đó. Và toàn bộ thung lũng được bao phủ bởi đất rất đẹp, tốt, đất màu mỡ. Các bạn đặt những hạt giống xuống đó và nó phát triển. Có những nơi như vậy, đúng không? Không phải Arizona, được chứ? Nhưng mà có những nơi mà đất ở đó quá tốt, đến mức mà tất cả mọi thứ ở đó sẽ phát triển một cách tự động, mà không cần phải làm gì hết. Mọi thứ sẽ phát triển ở đó. Và thông thường, đó là đất ven sông. Lợi ích thứ 10 của tầm nhìn của Bồ Tát là các bạn sẽ trở nên giống như một thung lũng.
với mảnh đất màu mỡ cho những người khác, được chứ? Các bạn trở thành giống như mọi người có thể gieo trồng những mùa vụ của họ lên các bạn. Mùa vụ gì cơ? Sự hạnh phúc của họ, được chứ? Các bạn giống như đất tốt, và chỉ với việc ở xung quanh những người khác, nghiệp tốt của họ tăng thêm, và họ có thể gieo trồng sự hạnh phúc vào các bạn, lên các bạn. Các bạn ở sẵn đó, các bạn đang ở gần, và các bạn cho họ một cơ hội. Một ai đó nói, buổi sáng tốt lành với Bồ Tát, thì họ sẽ ở Niết Bàn trong vòng 10 năm nữa. Thật là lạ, đúng chứ? Thật là một điều tuyệt vời khi trở thành một mảnh đất để những người khác có thể sử dụng để phát triển những mùa vụ mà họ cần để sống và cần để được trở nên hạnh phúc. Thật tốt khi trở thành một người trong căn phòng mà là một mảnh đất màu mỡ cho sự hạnh phúc của những người khác. Và không cần phải nói, khi các bạn trở thành một vị Phật, sau khi các bạn trải qua Bồ Đề Tâm với động lực Bồ Đề Tâm, các bạn trở thành một vị Phật. Và rõ ràng là thật là tuyệt khi trở thành một người làm cho hàng tỷ người khác hạnh phúc. Được rồi, cuối cùng chúng ta không ích kỷ, con người không ích kỷ. Chúng ta muốn làm cho những người khác hạnh phúc. Nó khiến chúng ta hạnh phúc khi chúng ta làm cho những người khác hạnh phúc. Và chúng ta biết điều đó, chúng ta cảm nhận được điều đó. Và một vị Bồ Tát sẽ là một người mà làm cho tất cả mọi người hạnh phúc. Và chỉ cần tưởng tượng, các bạn có khả năng tổ chức một bữa tiệc cho hàng tỷ người. Bởi vì các bạn có Bồ Đề Tâm này, được chứ? Đó là phần ôn tập cho khóa Lam Rim vừa rồi mà chúng ta đã học. Đó chỉ là một phần ôn tập ngắn về những gì chúng ta đã đi qua trong khóa Lam Rim vừa rồi. Bây giờ, chúng ta sẽ bắt đầu những chỉ dẫn thực sự cho việc làm thế nào để có được tầm nhìn này. Trên thực tế là có 7 bước, những bước dễ dàng mà chúng ta có thể thực hiện. Và đó sẽ là khóa Lam Rim mới mà chúng ta sẽ bắt đầu ngay bây giờ. Hãy cùng tìm hiểu 7 bước mà tất cả chúng ta có thể thực hiện để có được tầm nhìn này. Được chứ? Hẹn gặp lại các bạn ở tập tiếp theo. Yeah!